Cha ông mình ngày xưa cũng chơi trà. Đâm ra có câu là vua chơi lan, quan chơi trà là như thế. Đó, trà đây là trà này này. Và lúc đó cái trà đó là chủ yếu là cái trà cảnh. Cái trà để trồng lấy hoa làm cảnh thôi. Thì hải đường cũng được coi như là chúng ta sử dụng làm cảnh khá là sớm. Các cái nữ nguyên thủ quốc gia ngoại giao á, cái bông hoa người ta gắn ở trên cái ngực áo này này là hoa trà chứ không phải hoa hồng đâu. Hay nó khác là người ta cũng đam mê cái hoa trà và xem nó là một cái biểu tượng gì đó, và người ta cũng quý nó, thích nó. Việt Nam cũng được xem là một trong những cái trung tâm đa dạng trà của thế giới. Bây giờ đến thời điểm này thì ghi nhận ở Việt Nam nó có khoảng là hơn 100 loài trà phân bố tự nhiên trong điều kiện của Việt Nam. Chào mừng mọi người đã trở lại với Sticky Discovery. Lần này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về chủ đề muôn sắc trà mi của Việt Nam. Thì ở Việt Nam mình á, thì cái nghiên cứu về trà của Việt Nam mình á là được nghiên cứu rất sớm đấy. Cuối thế kỷ 18, các nhà thực vật của Pháp đã nghiên cứu về trà Việt Nam. Đã có một số các cái tên gọi về trà đã xuất hiện ở trong các cái gọi là thực vật chí, những cái cuốn thực vật chí, là trong đó là đã có các cái loài trà ở trong đó. Và ai là người như chấp bút đầu tiên? Người ta cứ nghĩ là Pierre nhưng không phải, Loureiro mới là người nghiên cứu đầu tiên về trà Việt Nam. Mà ông ấy là một nhà là tu sĩ, đúng không? Bạn biết ông là tu sĩ, ông là một nhà truyền đạo, Loureiro. Nhưng mà nếu tính ông Loureiro ấy, là ông ấy người coi như là Bồ Đào Nha đó. Còn không biết là có liên quan gì với Pháp không, nhưng mà nếu mà lịch sử của ông là ông người Bồ Đào Nha đấy. Thì lúc đó người Pháp dùng cái tên khoa học là TA chứ không dùng chữ Camellia. Đấy, ví dụ TA Dormoiana, TA Flava, đấy, TA Bictiana chẳng hạn, những cái tên đó. Sau này cái chi TA đó mới chuyển qua chi Camellia. Thì thế giới biết về cái trà làm cảnh ấy, là biết từ Nhật. Lúc đầu nó là màu đỏ đó, nó chỉ có một màu thôi. Thì thế giới họ biết về đó và họ sưu tầm. Và từ những cái ban đầu như thế thì rất nhiều các cái thế giới có các cái vườn trà. Các cái quốc gia, Mỹ có vườn trà, Bồ Đào Nha có vườn trà, tức là Camellia Garden đó. Rồi là Tây Ban Nha có cái vườn trà. Mà các cái vườn trà đó lại chủ yếu của nhà vua và quý tộc. Và đến bây giờ vẫn duy trì và nổi tiếng trên thế giới và phục vụ cho khách du lịch vào tham quan rất đông. Số lượng ở đó rất nhiều và hoa nó nhiều lắm, nó kín cây đó là hoa, rụng dưới đất thành một cái thảm hoa như thế. Nhưng họ thiếu cái gì? Họ vẫn thiếu, và cái đó thì họ lại thấy ở Việt Nam. Họ thiếu cái tính đa dạng của các cái lá, các cái hoa, các cái quả. Thì tính đến thời điểm bây giờ là có khoảng là gần 10 quốc gia trên thế giới. Các nhà khoa học của các quốc gia trên thế giới gần 10 là nghiên cứu trà Việt Nam. Người Pháp, rồi đến người Trung Quốc, người Nhật, rồi giai đoạn gần đây thì có nhóm người Australia, nhóm người Ý, Đài Loan cũng qua. Tức là cái giai đoạn sau này chính là người Nhật là cái người đóng góp nhiều cho cái vấn đề nghiên cứu trà ở Việt Nam. Đặc biệt là vấn đề công bố loài này, vấn đề là ra những cái sản phẩm, ví dụ như là cái cuốn tranh vẽ về trà của Việt Nam. Cái trà hoa vàng được phát hiện sớm nhất trên thế giới là ở đâu? Là ở Việt Nam. Và cái loài trà mà hoa vàng phát hiện sớm nhất ở Việt Nam á, là loài trà bạc. Đấy, TA Dormoiana, sau này chuyển tên thành Camellia Dormoiana là 1887. Trà Việt Nam hay cái chữ trà đấy thì nó có về mặt tên gọi của nó cũng phản ánh cái tính đa dạng của nó. Việt Nam thì gọi cái nhóm trà này á, thì có sách thì ghi là hải đường. Đấy, hải đường là tên của một loài trà. Nhưng đôi khi người ta lấy tên của một loài gọi tên cho một nhóm. Có sách thì ghi là trà mi. Đấy, có sách cái tài liệu thì ghi là trà. Mà không phải là chỉ sách đâu, mà người ấy, người nghiên cứu và kể cả cái người mà
sưu tầm hoặc là cái người mà xứng tên nó lên thì nhiều khi rất nhiều tên ấy. Sở đó cũng là ở cái nhóm này, nó rất là phổ biến ở phía Bắc, trồng để lấy dầu béo. Đấy. Rồi là sơn trà, miền Nam thì phần lớn là dùng là trà, còn ngoài Bắc thì dùng chữ chè. Tại sao nó có nhiều tên gọi như thế? Cây này nó phân bố ở nhiều vùng miền là một. Cái thứ hai đó là cây này là một cái cây mà được coi như con người biết đến cũng khá sớm. Đấy, còn tên khoa học cho cái nhóm trà này á thì là Camellia. Camellia rồi. Còn một cái đa dạng nữa là đa dạng về cái hình thái của nó đấy, đặc biệt là màu sắc. Thì bây giờ cơ bản ở Việt Nam nó có mấy màu như thế này. Đấy, đầu tiên là màu trắng. Cái màu trắng là cái sở đấy, người ta quen với cái hoa sở, nó hoa trắng đấy, màu trắng. Cái thứ hai á, là màu đỏ. Còn màu hồng thì nhiều loại trà có màu hồng. Cái hải đường của chúng ta, hải đường đó là nguồn gốc là ở Việt Nam đấy nhá, cây bản địa của Việt Nam đấy. Nhưng mà bây giờ người ta có thể đưa qua làm cây cảnh, người ta đưa ra trồng làm cây cảnh, hoặc là chiết cành ra để làm cây cảnh. Kể cả Trung Quốc gần chúng ta nhất thì cũng không ghi nhận là hải đường có phân bố trong tự nhiên. Còn ở bên các cái nước như Lào, Campuchia gần chúng ta đấy, về mặt coi như là không gian đấy, thì cũng chưa ghi nhận là có hải đường trong tự nhiên. Rồi màu đỏ tía, và đôi khi người ta cũng xem nó là một màu tím đỏ đấy, màu tím đỏ. Và đặc biệt là sau này xuất hiện màu vàng. Thì trong màu vàng nữa thì lại có rất nhiều các cái tông ở trong đó. Vàng nhạt, vàng đậm, rồi vàng đồng. Ví dụ như cái Doc Moena đấy, người ta gọi là vàng đồng đấy. Còn một cái đa dạng nữa là về hình thái của lá. Hình thái của lá là một cái đa dạng mà có lẽ là đây là cái đa dạng có tính độc đáo ở trà Việt Nam. Đấy, có thể là từ hình elip, rồi hình giáo. Hình giáo có nghĩa rằng là ở phía dưới nó to, nó như cái hình giáo ở phía dưới nó to, y như cái ngọn giáo đó. Phía trên thì nó nhọn lên, nó thuôn, nó nhỏ lại, nó kéo dài lên phía trên. Hình trứng, hình tim, đấy, cái lá nó rất là đa dạng như thế. Đặc biệt là ở phía nam của Việt Nam thì có một cái kiểu lá nó gọi là hình thuôn. Hình thuôn có nghĩa là chiều dài nó rất là dài, và kích thước của nó có thể lên tới gần 1 mét. Thì cũng dựa vào cái điều đó thì một số nhà nghiên cứu cho rằng là cái nôi mà phát sinh ra trà của trên thế giới, cái Camellia là ở phía nam của Việt Nam. Tại vì lá to nó mới về lá nhỏ. Đấy. Mà thực sự là về góc độ tiến hóa, đặc điểm tiến hóa thì thường là cái lá mà to thì thường là những cái lá của loài nguyên thủy. Thế đó cũng là giả thuyết. Nhưng giả thuyết nó có một vài những cái cơ sở của nó về tiến hóa, về hình thái. Tôi nói thêm một cái chi nữa, đa dạng về hình thái về quả. Đấy, cái quả của nó, bạn cứ nhìn hình các loài khác nhau thì quả khác nhau. Và bây giờ một trong những đặc điểm để phân biệt loài này với loài khác á, một cách coi như là chính xác á, là phải dựa vào cái đặc điểm cuối cùng. Ví dụ như đặc điểm của lá, của hoa mà không phân biệt được thì phải chờ đến đặc điểm cuối cùng, và đặc điểm đó là đặc điểm coi như là chốt lại đó là quả. Còn cái quả Camellia thường nó là hình cầu, rồi là có thể là hình trứng, hình cầu, hình trứng ngược cũng có. Và chi tiết đó là quả hạt của Camellia là không có cánh. Còn một cái đa dạng nữa về phân bố, cả cái chi đó là gần như phân bố khắp cái chiều dài của đất nước chúng ta. Nhưng mà loài trà đấy, mỗi loài trà thì nhiều loài phân bố cực hẹp. Ví dụ như cái loài trà cành dẹt ở Hòn Dao của Bi Đúc ấy, thì ngoài cái khu vực Hòn Dao Bi Đúc nó không ghi nhận ở chỗ nào có. Đấy. Hoặc là Dốc Đôn, đúng không? Cái trà Dốc Đôn cũng là được xem là phân bố hẹp chứ không phải là rộng. Mặc dù là bên giáp với Gia Lai cũng ghi nhận cái loài trà đó, nhưng mà cũng chỉ ở cái kiểu khô hạn ở cái khu vực của Gia Lai và Đắk Lắk thôi. Lâm Đồng không có trà Dốc Đôn nhá. Rồi một số các cái trà mà mang cái tên địa danh ấy, ví dụ như là trà Di Linh hoặc là trà Đà Lạt chẳng hạn. Trà Đà Lạt bây giờ gần với chúng tôi thì chúng tôi chỉ có ghi nhận ở cái khu vực của Phát Chi, nó là có cái loài trà đó thôi. Còn xuống Đà Lạt này không ghi nhận này, rồi xuống cả cái vùng ở phía nam, các huyện phía nam này không ghi nhận là có. Thì trước giờ là
Trà chủ yếu là làm cảnh, vì hoa nó đẹp. Cái đẹp của hoa trà là không phải là bây giờ, ngày xưa người ta cũng đã thấy cái đẹp của nó rồi. Và cha ông mình ngày xưa cũng chơi trà. Đâm ra có câu là vua chơi lan, quan chơi trà là như thế. Đó, trà đây là trà này. Và lúc đó cái trà đó là chủ yếu là cái trà cảnh. Thì hải đường cũng được coi như là chúng ta sử dụng làm cảnh khá là sớm. Từ cái thời như là đầu thế kỷ 20 chúng ta cũng đã đưa cái hải đường vào để xem cảnh thôi, làm cảnh thôi. Cái chè xanh của chúng ta thì đấy là cái cây làm nước uống. Đây là chè san đấy, chè xanh cái chè san đó làm nước uống. Thực sự chè xanh ấy, thì có một số vùng người ta còn dùng chè xanh đó để người ta làm thực phẩm. Ví dụ như cái bột matcha đó cũng là từ bột trà ra đó. Bây giờ ấy, thì cái chè hoa vàng lại có xuất hiện cái công dụng là làm thuốc. Đấy, bây giờ người ta xem trà hoa vàng, bây giờ trong các cái cây thuốc đấy thì trà hoa vàng có xuất hiện tên trong các cái gọi là danh lục cây thuốc. Mặc dù nghiên cứu phát hiện ra trà hoa vàng sớm nhất là phía Nam, nhưng mà sau này á, người ta biết công dụng của trà hoa vàng sớm á, nhiều á, lại là ở phía Bắc. Cái trà phía Bắc đó, ví dụ như Ba Chẽ này, rồi ở cái chỗ của Vĩnh Phúc này. Đấy, cái màu nó vàng tươi. Còn một cái ý nghĩa của cái nhóm trà, tức là ý nghĩa sử dụng của trà mà một số quốc gia đã sản xuất sản phẩm đó rồi, là dầu trà, Camellia oil, tức là từ ở trong hạt của các loài trà. Và đặc biệt là bên Nhật thì họ ép từ cái Camellia japonica của họ, cái cây trà mà phổ biến ở bên họ. Nhưng đến cái giai đoạn gần đây nữa thì dầu trà không chỉ làm coi như là mỹ phẩm nữa, mà dầu trà còn làm thực phẩm. Người ta tách các cái nhóm omega trong dầu trà ra để làm thực phẩm. Đài Loan cũng là cái quốc gia sử dụng cái dầu trà làm thực phẩm. Và cái sở của Việt Nam mình ngày xưa trồng cái sở đó để lấy dầu. Dầu hồi đó phục vụ để đốt, làm để đốt đèn, rồi là làm công nghiệp, làm xà phòng hóa chẳng hạn, làm những cái đó. Rồi cái trà hoa vàng á, thì tôi đi ở cái vùng của Nghệ An á, thì cái lá non của trà hoa vàng, cái loài quế phong á, người ta dùng lá non đó để ăn cái lá non của nó như là một cái loại rau ghém á. Mà cái đọt trà đó, cái lá non của trà, đặc biệt là nhóm trà hoa vàng, vì nó ít chát, nó không chát như chè xanh. Ở Việt Nam hiện giờ là có 6 loài trà. Có tiêu bản ở Bảo tàng Paris, có mô tả đầy đủ rồi, nhưng mà không biết là còn hay là đã mất trong tự nhiên. Chưa ghi nhận lại được. Trong đó có cái san hô đấy. Trà san hô đấy. Sự thật của nó thì có rồi đó, là cái tiêu bản đặt ở Bảo tàng Paris của Pháp, có cái tiêu bản đó. Và cũng ghi là thu mẫu ở Ba Na. Và mô tả đầy đủ về nó. Tại vì lúc đó người ta công bố nó là loài mới mà, người ta mô tả rất đầy đủ. Nhưng mà bây giờ là tìm lại trong tự nhiên và hình chụp của nó xem có đúng là màu đỏ san hô, màu rất là gọi là đặc biệt, màu hiếm đấy, thì bây giờ là chưa có nhóm nào tiếp cận được. Chắc nó vẫn còn nằm ở đâu đó ở trong những cánh rừng của tự nhiên, nhưng mà nó hẹp quá, nó ít quá, cho nên là chúng tôi vẫn chưa có điều kiện tiếp cận.